ca su siêu to, ao tự nhiên, không cho ăn uống gì, ao có gì tự ăn cái đấy, to, chân đây, không gặp nhỏ gì so với tay, hai bàn chân, gần bằng hai bàn chân chụm vào, quá to. À, tự nhiên không biết ao bằng cái này, cái 65 rồi. À, thuyền nó bạc hết rồi. Cái chim cắn cụt hết đuôi này. Vây này, cụt này. Cái chim nó cắn này. Đỏ chưa? Tự dưng em xa vào bờ chứ. Quá là to. Đại chút chí mồi. Một lâu lắm nhìn sợ thật. Vây này, to đùng, dày quịch. Này, nó vẫy nha. Vây to quá. Quá là to.